Trong cây thuốc dừa cạn, cây thuốc dừa cạn còn có tên khác là bông dừa hoa hải đáng, trường xuân hoa, thuộc họ trúc đầu. Tên vị thuốc là dừa cạn. Nguồn gốc phân bố: dừa cạn có nguồn gốc ở Madagascar với 8 loài trừ loài C. Dừa cạn có thể tìm thấy ở Ấn Độ, Siberia, Madagascar. Loài dừa cạn được du nhập sang nhiều nước nhiệt đới Nam Á cũng như Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam và đảo Hải Nam Trung Quốc. Đặc điểm thực vật: dừa cạn là cây thảo sống lâu năm, cao 40 đến 60 cm, phân nhiều cành, thân mặt thẳng, hình trụ, nhãn, lúc non màu xanh lục nhạt, lúc già chuyển sang màu đỏ hồng, lá mặt đấu, hình bầu dục, gốc thuôn, đầu tù hoặc hơi nhọn, dài 4 đến 6 cm, rộng 2 đến 3 cm, hai mặt nhẵn, mặt trên sẫm bóng, mặt dưới nhạt, hoa màu hồng hoặc trắng, mọc riêng lẻ ở kẽ lá, gần ngọn, đài năm thì, hình ống ngắn, tràn có 5 cánh hợp, ống tràn hẹp, phình ra ở dưới và các cánh hoa nhị nam đính vào hàm của ống tràn, chỉ nhị rất ngắn. Bầu gồm 2 lá nõn dính nhau ở vỏ, quả gồm 2 đẻ già 2,5 đến 3 cm, mặt thẳng hơi chỏi ra, hạt nhỏ hình trứng, màu nâu nhạt hoặc màu đen. Mùa hoa quả từ tháng 4 đến tháng 5 và tháng 9 đến tháng 10. Điều kiện sinh thái: dừa cạn là loại cây ưa sáng, ưa ẩm và có khả năng chịu được hạn. Dừa cạn ra hoa quả nhiều hàng năm, cây mọc từ hạt trong tự nhiên vào khoảng 40%, nếu được xử lý có thể tăng lên 90%. Cây trồng từ hạt có thể ra hoa quả sau 4 đến 5 tháng trong thời kỳ sinh trưởng mạnh, nếu bị các cây tái sinh, cây chậu khỏe. Giá trị làm thuốc: bộ phận sử dụng là lá hoặc rễ dừa cạn, phơi khô hay sấy khô. Công dụng: dừa cạn được dùng để thông tiểu tiện, chữa bệnh đi tiểu đỏ và ít, kinh bế, huyết áp cao, có nơi dùng làm thuốc đáng chắc, ra mồ hôi, chữa tiêu hóa kém và lị cấp và mãn tính, điều trị bệnh Hodgkin, bệnh bạch cầu, lympho cấp. Vilatin từ lá dừa cạn ở Việt Nam đã được chiết xuất dùng chữa bệnh bạch cầu. Kỹ thuật trồng trọt: chọn vùng trồng. Ở Việt Nam, dừa cạn mọc tự nhiên khá nhiều và ở vùng bãi cát ven biển từ Hải Phòng đến Kiên Giang. Nơi tập trung nhiều nhất thuộc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên, Khánh Hòa. Ngoài ra còn có ở Côn Đảo, Phú Quốc. Cây còn mọc ở những vùng đầu trên đất phơi cát hoặc sỏi đá, độ cao tới 1.500 m. Trong điều kiện trồng trọt, cây sinh trưởng mạnh, khối lượng chất xanh thu được có thể cao gấp đôi cây mọc tự nhiên. Giống và kỹ thuật làm giống cây dừa cạn: tiêu chuẩn hạt giống, khối lượng 1.000 hạt, 2 đến 3 gram, nhiệt độ nảy mầm tối ưu từ 20 đến 22 độ C, tỷ lệ nảy mầm trên 75%. Dừa cạn có thể nhân giống bằng cả hữu tính từ hạt và vô tính từ giâm cành, nhưng khi sản xuất thường nhân giống bằng hạt. Mỗi hecta cần gieo 500 đến 700 gram hạt. Mỗi hecta vườn ươm gieo từ 3 đến 4 kg hạt để trồng cho 7 đến 8 hecta dược liệu. Ngâm hạt từ 3 đến 4 giờ, vớt ra để ráo rồi gieo lên ruộng. Vườn ươm phủ rơm rạ hoặc tưới nước. Sau khoảng 1 tuần hạt mọc cần dỡ bỏ rơm rạ. Khi cây có 3 đến 4 đô lá thật từ 40 đến 45 ngày sau khi gieo, bứng đi trồng. Có thể gieo thẳng nhưng cách này tốn công chăm sóc. Thời vụ trồng: thời vụ gieo vào tháng 9 đến tháng 10 hoặc tháng 2 đến tháng 3. Gieo vào mùa đông, hạt lâu nảy mầm vì thời tiết lạnh, nhiệt độ thấp. Gieo muộn hơn, vào tháng 3 tháng 4, thời gian sinh trưởng bị rút ngắn, ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng cây dừa cạn. Kỹ thuật làm đất: dừa cạn ưa đất cát pha, đất phù sa, chịu hạn nhưng kém chịu úng. Đất sau khi được chọn, cày bừa kỹ, làm sạch cỏ trước khi gieo trồng. Chia đất thành từng luống rộng 80 đến 90 cm, lên luống cao 20 đến 25 cm, rãnh rộng từ 25 đến 30 cm. Mật độ khoảng cách trồng: mật độ 110.000 cây trên 1 hecta, khoảng cách trồng 30 x 30 cm. Phân bón và kỹ thuật bón phân: phân chuồng từ 13.000 đến 15.000 kg trên 1 hecta, phân lăn từ 100 đến 150 kg trên hecta, đạm ure từ 100 đến 120 kg trên hecta.
Thời kỳ bón lót toàn bộ phân chuồng hoai một súp ba lăng bón vào hốc hoặc bón theo rạch. Bón thóc toàn bộ phân đạm ure bón làm 2 đến 3 lần. Lần thứ nhất tiến hành sau khi cây bán rễ. Các lần sau cách nhau 25 đến 30 ngày cho đến khi cây bắt đầu ra hoa. Với tốc độ sinh trưởng của cây có thể bón thóc thêm phân kali trước khi cây ra hoa. Kỹ thuật trồng và chăm sóc. Kỹ thuật trồng: khi cây có 3 đến 4 đôi lá thật, từ 40 đến 45 ngày khi gieo, được bứng đi trồng, tưới nước đủ ẩm sau khi trồng và duy trì đến khi cây bán rễ hồi xanh. Có thể gieo theo rạch hoặc gieo vẽ, nhưng cách trồng này tốn công chăm sóc. Cách chăm sóc: cần làm cỏ, cài sáo vuông gấp kết hợp bón thóc. Mặc dù dừa cạn là cây chịu hạn, nhưng cũng phải giữ độ ẩm thường xuyên, chú ý thấu nước khi gặp mưa lớn. Phòng trừ sâu bệnh. Dừa cạn ít bị sâu bệnh phá hoại, chủ yếu chỉ có sâu xám gây hại ở giai đoạn khi mới trồng. Đặc điểm gây hại và biện pháp phòng trừ như sau. Đặc điểm gây hại: thường gây hại ở thời kỳ cây con. Loài sâu này thường gây hại vào ban đêm, ăn lá non hoặc cắn đứt gân các thân và cành non. Sao non: sao non màu xám đen hoặc màu nâu xám dọc theo hai bên, có những chấm đen mờ. Biện pháp phòng trừ: cài phơi ải đất trước khi trồng 2 tuần để tiêu diệt trứng và nhộng, làm đất kỹ sạch cỏ trước khi trồng, làm sạch cỏ quanh bờ và hạn chế nguồn ký chủ phụ của sâu. Đối với những ruộng có diện tích nhỏ, có thể bắt sâu bằng tay vào buổi sáng sớm hoặc chiều tối bằng cách bới đất quanh gốc cây bị sâu cắn để bắt sâu. Dùng bẫy chuông ngọt để bẫy bướm. Cách làm bẫy: cho 4 phần đường, 4 phần giấm, 1 phần rượu, 1 phần nước vào bình, đậy kín sau 3 đến 4 ngày. Khi thấy mùi chua ngọt thì thêm vào 1% thuốc trừ sâu quán dẻ. 2 bùi nhùi rơm rạ vào đầu gậy nhúng và bã cắm lên bờ ruộng. Sau 2 đến 3 ngày nhúng lại một lần. Bướm trưởng thành sẽ bay vào ăn bã chua ngọt và chết. Ruộng bị sâu nặng có thể sử dụng các loại thuốc trừ sâu như thimerosal, abamectin, hòa thuốc với nước theo tỷ lệ khuyến cáo ở bao bì, phun vào chiều tối. Nếu mật độ sâu cao nên phun kép 2 lần cách nhau 5 ngày. Chế độ luân canh: có thể trồng luân canh với các cây ngắn ngày như mã đề, trạch tả, diệp hạ châu hoặc luân canh với lúa nước. Thu hoạch và chế biến, bảo quản. Cây thuốc dừa cạn. Thu hoạch dược liệu: thu sau khi trồng 3 đến 4 tháng, thu hái lá trước khi cây có hoa, thu hoạch hạt giống khi quả chín có màu nâu nhạt. Sơ chế: lá phơi hay sơ khô, trung bình 1 hecta thu được 1 đến 1,2 tấn lá khô trên một lứa. Thu rễ: rửa sạch, đất cát, phơi hoặc sấy 50 độ tới 60 độ C. Sau khi thu quả, cho vào năm nia phơi 1 đến 2 nắng. Hạt dừa cạn tự tách khỏi vỏ, đập và vò đều cho vỏ tách hết hạt và sàn sải loại bỏ tạp chất. Hạt lép phơi tiếp 1 nắng nữa cho đến khi độ ẩm dưới 12%. Mỗi hecta có thể thu hoạch 100 đến 120 kg hạt giống. Bảo quản dược liệu: sau khi sơ chế, cho vào bao ni lông để nơi khô mát, tránh mốc ngọt. Tiêu chuẩn dược liệu: đối với lá nguyên hình, bầu dục hẹp, màu lục xám hay màu lục nhạt, đầu hơi nhọn, gốc lá thuôn hẹp, phiến lá dài 3,5 cm đến 5 cm, rộng 1,5 đến 3 cm, gân hình lông chim, lầu ở mặt dưới lá, cuống dài 0,3 đến 0,7 cm, mùi hắc vị đắng. Dược liệu: rễ cong queo hoặc hãng, dài 10 đến 20 cm, đường kính 1 đến 2 cm, phía trên có đoạn gốc thân dài 3 đến 5 cm, phía dưới có nhiều rễ con nhỏ. Mặt ngoài hơi nhẵn, có màu nâu vàng, đoạn thân màu xám, có vết sẹo cũ. Cành con, rễ cứng, khó bẻ. Mặt bẻ lởm chởm, mặt cát ngân, có màu trắng ngà, không mùi vị đắng. Dược liệu có độ ẩm không quá 12%, tạp chất vô cơ không quá 5%, bộ phận khớp của cây không vượt quá 3%, tỷ lệ lá màu đen cháy không quá 1%, tỷ lệ vụn nát. Qua đây kích thước mắc ray 40mm không quá 4%, cho toàn phần không quá 3%, hàm lượng alkaloid toàn phần không trong dược liệu không được ít hơn 0,7%, tính theo dược liệu khô kiệt. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Để Tự nhiên xin chân thành cảm ơn.